Xin chào, lại là Hà đây. Hôm nay, Hà sẽ giới thiệu đến các bạn vụ bắt cóc gây chấn động cả thế giới. Bộ phim được làm dựa trên một sự kiện có thật, kể về hành trình vượt thoát khỏi nghịch cảnh của một cô gái khi bị kẻ bắt cóc giam giữ. Một cô gái 10 tuổi, bị giam giữ trong một căn phòng bí mật dưới tầng hầm suốt 8 năm. Nữ chính là Natasha, sống cùng với một người cha nghiện rượu. Buổi sáng, thức dậy muộn, chưa kịp tỉnh táo, cô gái ăn một cái tát từ mẹ mình. Có vẻ như Natasha không nhận được nhiều tình thương từ những người thân yêu. Tâm hồn non nớt bị tổn thương, Natasha mang theo chiếc túi nhỏ, một mình đến trường. Cô gái không ngờ chỉ vì một phút nóng giận mà cô gặp phải ân hận cả đời. Khi tha thẩn bước đi trên đường, cô đã bị một người đàn ông lạ mặt bắt đi. Khi tỉnh dậy, cô gái nhỏ thấy mình đang ở trong một căn phòng tối tăm, nhỏ hẹp, bước vài bước là đã đến cuối phòng. Vào ban đêm trong phòng không có một chút ánh sáng nào. Natasha vô cùng sợ hãi hét lên gọi mẹ, nhưng không ai nghe thấy tiếng cô gái. Natasha chỉ có thể thu mình vào một góc tối với nỗi sợ hãi ngập tràn. Không gian tối tăm với nỗi sợ hãi, Natasha không thể chịu đựng hơn được nữa. Cô cầu xin người đàn ông bắt cóc mình kể chuyện và chúc ngủ ngon giống như mẹ đã làm. Điều này làm cô gái bớt lo lắng sợ hãi. Nhìn thấy vẻ mặt sợ sệt của cô gái, người đàn ông thắp đèn và mang bánh cho cô. Trước sự cảm kích của Natasha, người đàn ông nói dối rằng cha mẹ cô không cần cô nữa. Họ từ chối giao tiền chuộc vì Natasha là một đứa trẻ hư. Cô gái tin lời anh ta nói mà không hề hay biết rằng bố mẹ mình đang tìm kiếm cô ở khắp nơi. Lời nói dối và sự chăm sóc tử tế của anh ta khiến Natasha hoàn toàn tin tưởng. Cô gái ngây thơ thậm chí còn đưa cho anh ta một lá thư, mong hắn có thể chuyển nó cho bố mẹ mình. Nhưng đời nào anh ta làm thế, số phận của những bức thư là nằm im trong thùng rác. Căn phòng được che giấu quá kỹ, khi cảnh sát đến, họ thậm chí còn bước vào cửa tầng hầm và không nhận ra rằng Natasha đang tuyệt vọng ở bên dưới. Cô gái thử nhiều cách ngây thơ khác nhau, chẳng hạn như vẽ một ổ khóa trên cửa, hoặc trộn tương cà với kem đánh răng để giả vờ bị bỏng. Sau những nỗ lực trốn thoát, người đàn ông bắt đầu trở nên bạo lực, anh ta liên tục tẩy não Natasha. Mày phải nghe lời tao. Chỉ nghe lời tao thôi. Phải tuân theo mọi mệnh lệnh của tao. Anh ta lặp đi, lặp lại nhiều lần. Nhưng cách này cũng vô ích, vì vậy sau khi Natasha tiếp tục cố gắng trốn thoát, anh ta đã bỏ đói cô ấy 4 ngày. Natasha phải cầu xin người đàn ông cho cô thức ăn, và hứa rằng mình sẽ vâng lời hắn ta. Từ đây, người đàn ông xấu xa đã nghĩ ra cách để kiểm soát cô gái. Trong suốt 4 năm người đàn ông liên tục bỏ đói Natasha nhiều lần, để bắt cô từ bỏ ý định chạy trốn, hoặc bất cứ khi nào cô phản kháng lại mệnh lệnh của hắn ta. Đó là lý do tại sao Natasha giờ trông cực kỳ gầy yếu. Sau bao năm bị giam giữ, cô gái bé nhỏ đã học được cách làm thế nào để làm hài lòng kẻ bắt cóc, để hắn dần tin tưởng cô gái và buông lỏng sự đề phòng. Một ngày nọ, khi đang đọc sách, Natasha phát hiện ra mình đã trưởng thành. Cô đã có lần đèn đỏ đầu tiên. Cô gái vô cùng lo lắng vì không biết phải làm thế nào thì người đàn ông hét lên, và rất tức giận. Hắn là người cuồng kiểm soát và bị ám ảnh về sự sạch sẽ. Hắn bắt cô gái lau chùi sạch sẽ mọi thứ, và lần đầu tiên cô gái được cho ra khỏi tầng hầm. Đây là lần đầu cô gái được phép tắm sau 4 năm bị bắt giữ. Để giữ sạch sẽ cho Natasha, người đàn ông đã cạo sạch mái tóc dài của cô. Sau khi cạo đầu, cả hai ngồi im lặng nhìn nhau. 4 năm trôi qua là 4 năm Natasha làm quen với việc làm theo ý muốn của hắn ta. Hắn tặng quà cho Natasha rồi đưa cô gái đến nơi anh ta ngủ. Đêm hôm đó, người đàn ông mua một bộ đồ lót màu trắng cho Natasha và thông báo, tối nay sẽ là đêm tân hôn của họ. Từ sau đêm đó, Natasha chính thức trở thành vợ của hắn ta. Natasha cầu xin người đàn ông đưa nàng ra ngoài vườn, người đàn ông đồng ý. Lần đầu tiên cô gái được hít thở bầu không khí thoáng đãng sau nhiều năm bị giam cầm. Cô gái thèm được chạm vào lá cây và sờ từng ngọn cỏ dưới chân mình. Trong khi mẹ của Natasha ở nhà khóc lóc, đau khổ suốt nhiều năm qua. Bà ngoại cũng đan cho cô cháu gái bị mất tích một chiếc áo len, chiếc áo phù hợp với độ tuổi hiện tại của Natasha. Bà bảo cô sẽ cần một thứ gì đó ấm áp khi trở về. Họ không biết rằng đứa trẻ mà họ từng ôm ấp trong tay, giờ đang sống trong địa ngục. Người đàn ông yêu thích kiểm soát này là một người phụ thuộc vào mẹ anh ấy. Trước đây chính là người mẹ đã chăm sóc anh ta, bây giờ mẹ mất rồi. Hắn yêu cầu cô gái phải làm tất cả mọi thứ như mẹ hắn từng làm. Hắn cáu gắt và đánh cô mỗi khi cô làm trái ý hắn. Đối với hắn, một cái quần lót cũng phải để đúng nơi quy định. Những trận đòn cứ thế trút xuống như mưa. Không những thế, hắn còn khống chế thức ăn của Natasha. Ông ta không cho cô ăn cá thịt, vì thế càng ngày cô càng gầy yếu. Một ngày, khi đang nghe radio, cô biết bấy lâu nay cha mẹ luôn tìm kiếm mình. Điều này đã giúp Natasha có thêm dũng khí để chạy trốn. Một lần nữa ngọn lửa ham muốn tự do lại được thắp lên trong tim cô gái bé nhỏ. Trong đêm đó, Natasha lấy hết can đảm để hỏi người đàn ông, tại sao lại chọn tôi?
Tôi đã nhìn thấy nụ cười của cô, người đàn ông trả lời. Người đàn ông tức giận vì Natasha không còn cam chịu như trước, hắn không hiểu tại sao Natasha muốn phá hủy tất cả những thứ mà hắn cho là đẹp đẽ này. Cô gái yếu ớt chỉ còn cách lặng lẽ viết ra số lần bị đánh và chiếc hộp đã nhanh chóng chứa đầy giấy. Một lần, người đàn ông đưa Natasha đi trượt tuyết. Trong nhà vệ sinh, có một người phụ nữ ở đó nhưng không may cô ấy là người nước ngoài, cô không hiểu những điều mà Natasha nói. Phát hiện ra Natasha không vâng lời, đêm đó, cô gái lại bị đánh. Sinh nhật lần thứ 18 của Natasha, sau nhiều lần bị đánh Natasha cũng phải học cách giả vờ ngoan ngoãn. Có vẻ như Natasha đã từ bỏ việc chạy trốn để thay đổi số phận của mình. Khi thấy cô gái từ từ đầu hàng, người đàn ông dần mất cảnh giác. Anh ta để Natasha một mình ở sân sau và quên khóa cổng, nhìn thấy cánh cửa đó, Natasha lao ngay ra đường. Khi người đàn ông phát hiện ra, cô gái đã chạy băng qua đường tàu. Cô ấy đã giành lại được sự tự do sau 3069 ngày bị giam cầm trái phép. Nhưng ngay cả khi Natasha trốn thoát thì những chuyện đã xảy ra trong suốt 8 năm qua, sẽ vẫn ám ảnh cô gái ấy trong suốt phần đời còn lại. Giá như ngày đó, cô ấy không rời khỏi nhà một mình, Natasha đã có một cuộc sống tốt hơn thế này. Hà xin phép chúc cả nhà có một ngày làm việc hăng say và hiệu quả. Mến chào tạm biệt các bạn. Hãy đăng ký và like để khích lệ tinh thần cho Hà nhé. Cảm ơn các bạn.